Xin chào bạn. Bạn đã bao giờ vừa bấm lệnh buy xong thì giá sập ngay lập tức chưa? Và khi đó bạn có cảm giác rằng sàn đang theo dõi mình? Thật ra không ai theo dõi bạn cả, chỉ là bạn đang hành động giống hệt 90% những người đang thua lỗ khác ngoài kia. Hôm nay Tự học Forex sẽ cấp cho bạn một vũ khí bí mật ngay trên app Xnet có tên là Xnet Sentiment hay chỉ báo tâm lý. Với cái chỉ báo tâm lý này, bạn có thể hiểu thấu tâm lý đám đông và biến nó thành lợi nhuận. Cụ thể, trong video chúng ta sẽ cùng tìm hiểu Sentiment là gì, cách đọc dữ liệu và cách dùng nó để không trở thành người thua cuộc. Hãy cùng theo dõi đến cuối video để biết được những cái thông tin hữu ích nhé. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Trước hết cùng tìm hiểu Xnet Sentiment là gì và xem nó ở đâu. Sentiment nó là một công cụ thể hiện cái tỷ lệ phần trăm giữa các trader thực hiện lệnh mua và trader thực hiện lệnh bán. Và nó được hiển thị ngay phía dưới cái nút buy, nút sell ở phía dưới biểu đồ của sản phẩm như thế này. Chỉ báo này nó cho biết khách hàng của sàn Xnet đang nghiêng về bên nào hơn. Trên Xnet, Sentiment được tính dựa trên tỷ lệ lệnh buy, tỷ lệ lệnh sell và dữ liệu được lấy thực tế từ các trader ở trên sàn. Bạn sẽ thấy dạng như là 71% hoặc là 29% như thế này. Bên đỏ tương ứng với các trader thực hiện lệnh bán, bên xanh tương ứng với các trader thực hiện lệnh mua. Đây không phải là dự đoán mà là dữ liệu thực tế của sàn. Một sự thật phũ phàng trong trading đó là đa phần số đông thường sai, đặc biệt là ở những vùng giá đỉnh, đáy. Nếu cái thanh sentiment này nó báo 80% hay là 90% trader đang thực hiện lệnh buy, tức là ai muốn mua thì đã mua hết rồi, thị trường hết lực mua. Đây là lúc cá mập chuẩn bị xả hàng, bạn nên chờ đợi để tìm kiếm một cái cơ hội sell. Ngược lại, nếu thể hiện ở đây đó là 80 đến 90% trader thực hiện lệnh sell thì bạn hãy chờ đợi để thực hiện một cái lệnh buy, bởi vì lúc đó lực sell đã yếu đi rồi. Đây chính là nguyên tắc đi ngược đám đông mà tôi muốn giới thiệu đến các bạn. Tiếp theo đây tôi giới thiệu đến các bạn một công thức thực chiến kết hợp giữa sentiment và nến Nhật để thực hiện những cái lệnh giao dịch với cái tỷ lệ thắng cao. Bước 1 của quá trình thực chiến này đó là các bạn cần phải tìm vùng cực đoan thông qua Xnet Sentiment. Bạn hãy lướt qua những cái cặp tiền tệ khác nhau và tìm kiếm đến những cái sản phẩm mà cái thanh sentiment này nó lệch hẳn về một phía. Như con số thể hiện 70% ở đây, tức là chúng ta bắt đầu nên chú ý đến cái sản phẩm này rồi. Thế còn khi mà nó thể hiện ở đây đến 80, 90% thì chúng ta hãy mở biểu đồ của sản phẩm lên và tiến hành phân tích nó. Và lưu ý là quá trình giao dịch chúng ta phải kết hợp với nến Nhật. Bởi lẽ nếu chỉ nhìn vào sentiment mà đánh ngược ngay thì chúng ta rất dễ vào tình huống bắt giao rơi. Cần phải có những cái tín hiệu đảo chiều bắt đầu chúng ta mới thực hiện các cái lệnh giao dịch. Trong trường hợp khi các bạn tham khảo một cái sản phẩm nào đó mà cái phần sentiment này nó thể hiện tầm khoảng 40, 60 hoặc là 50, 50 thì bạn hãy bỏ qua, vì khi này thị trường chưa có cái sự FOMO hay là sự hưng phấn. Sau khi đã tìm được vùng cực đoan rồi thì bạn hãy bật biểu đồ của sản phẩm lên. Với day trading thì bạn có thể tìm đến khung thời gian là M30 hoặc là H1. Bạn xem là giá đã chạm đến cái vùng cản cứng nào trong quá khứ hay là chưa. Nếu giá đã chạm đến vùng cản cứng thì chúng ta sẽ chuyển sang cái bước tiếp theo. Và lưu ý ở đấy, những cái thông tin thể hiện trên app Xnet là cái thông tin cho chúng ta thấy cái sentiment này nó như thế nào. Và khi có được cái thông tin như thế này rồi thì các bạn cũng có thể xem trực tiếp ở trên điện thoại hoặc là các bạn chuyển lên trên máy tính để có thể xem biểu đồ một cách rõ ràng hơn. Trên nền tảng MetaTrader 4, MetaTrader 5 ở trên máy tính ấy thì chúng ta sẽ có thể quan sát biểu đồ một cách tổng quát hơn và do đó có thể có những cái đánh giá chính xác hơn so với việc chúng ta quan sát trên một cái màn hình hẹp như thế này. Biết được thông tin là giá đã chạm đến vùng cản cứng thì bạn hãy chờ đến đảo chiều xuất hiện, sau đó mới thực hiện lệnh giao dịch. Bạn không nên vội vàng mà hãy kết hợp thêm các cái mô hình nến để tăng xác suất win. Ví dụ ở trạng thái này, chỉ báo sentiment cho thấy rằng thị trường đang chiếm 85% hoặc là 90% các trader đang thực hiện lệnh buy và giá đã chạm đến cái vùng phía trên như thế này. Thì bạn quan sát rằng ở đây có một cái cây nến đẩy xuống khá là mạnh như thế này thì bạn có thể thực hiện một cái lệnh bán tại vị trí này. Và sau khi thực hiện lệnh bán tại vị trí này thì các bạn có thể đặt stop loss ở ngay phía trên cây nến mà ở đó giá đã bị đẩy xuống. Giá bị đẩy xuống như thế nó cho thấy rằng phe sell đã nhập cuộc. Thực hiện lệnh giao dịch ở đấy thì chúng ta sẽ quan tâm đến hai cái thông tin chủ yếu, đó là cái vị trí vào lệnh như thế nào và hai nữa đó là vị trí đặt stop loss ra làm sao. Thế còn vị trí take profit ấy thì tùy từng bạn nhé. Có những cái bạn ấy thì giá đi được một đoạn ngắn các bạn đã chốt lệnh rồi. Tuy nhiên là chúng ta cũng hoàn toàn có thể kết hợp những cái mô hình giá. Trong trường hợp này thì các bạn có thể thấy là giá nó đang trong một cái phạm vi sideways như thế này thì bạn có thể chờ đợi giá nó đi xuống cái phần phía dưới này các bạn mới chốt lệnh, hoặc là bạn có thể dịch stop loss
để cho giá nó có cơ hội để di chuyển tiếp nữa. Đấy thì mỗi người khác nhau sẽ có cái phương án take profit khác nhau. Quá trình giao dịch thì có một số những cái sai lầm như thế này mà các bạn nên tránh. Thứ nhất đó là các bạn trade ngược crowd hay là ngược đám đông mọi lúc. Cái điều này thực sự không nên chút nào. Ví dụ trong tình huống này đi. Ở đây khi mà thị trường nó đang trong một cái xu hướng tăng, bạn xem chỉ báo sentiment và nhận thấy rằng có 85% đến 90% các trader đang thực hiện lệnh mua, và ở vị trí này các bạn chờ đợi một cái lệnh bán. Thế thì khi mà các bạn thực hiện cái lệnh bán tại vị trí này, các bạn sẽ quan sát thêm là nó có một cây nến đẩy xuống như thế này, và ở cây nến tiếp theo các bạn thực hiện lệnh bán tại vị trí này. Nhưng khi mà giá nó đã đi xuống và nó đã tạo thành một cái trend giảm như thế này rồi, thì cái động lực để đẩy cho cái trend nó đi xuống chính là đám đông. Đó. Cho nên ở trong những cái tình huống như thế này thì các bạn không nên giao dịch ngược theo đám đông. Và nó đã hình thành trend rồi, có nghĩa là chúng ta hãy đi theo cái trend đó và kiếm về lợi nhuận. Cái sai lầm thứ hai của các trader đó là không có xác nhận đã tiến hành vào lệnh rồi. Trong tình huống này, nếu như không có một cây nến xác nhận là một cây nến đẩy giá xuống như thế này, thì giá cũng hoàn toàn có thể đi vượt cao hơn nữa, sau đó nó mới đi xuống. Đó. Thành ra là giao dịch theo cái chỉ báo sentiment này, các bạn hãy quan tâm thêm đến cái nến Nhật nhé. Có rất là nhiều những cái mô hình nến Nhật hay là mô hình giá khác nhau. Đấy, các bạn hoàn toàn có thể kết hợp thêm những cái mô hình nến như thế. Ví dụ như là mô hình nến pin bar, shorting star, vân vân. Và sai lầm thứ ba phổ biến của các trader đó là overtrade. Bạn quan sát chỉ báo sentiment, tuy nhiên bạn lại tham khảo thông tin ở những cái khung thời gian quá bé. Lúc này bạn lại nhìn ra quá nhiều cơ hội vào lệnh và giao dịch quá nhiều, dẫn đến overtrade. Bạn rất là lưu ý ở đây, chúng ta nhìn ra cơ hội, nhưng cái cơ hội đó nó có cái xác suất win như thế nào mới là quan trọng. Chúng ta không nên trade quá nhiều. Khi trade quá nhiều ấy thì chúng ta sẽ có một cái tâm lý rất là căng thẳng, và đôi khi một cái sự hưng phấn dẫn đến các cái lệnh giao dịch của chúng ta sẽ có kết quả không tốt. Giao dịch khi thắng quá nhiều cũng không tốt, và giao dịch khi thua quá nhiều thì đương nhiên cũng không tốt rồi. Và lưu ý ở đây, sentiment nó chỉ là công cụ hỗ trợ, nó không phải là chiến thắng. Và sentiment của Xnet nó chỉ phản ánh khách hàng trên sàn Xnet, không phải toàn bộ thị trường toàn cầu. Tuy nhiên, vì Xnet là một cái sàn lớn trên thế giới, cho nên cái mẫu số này nó cũng cực kỳ quan trọng và đáng để cho chúng ta tham khảo. Lưu ý nữa đó là trong trường hợp có những cái tin tức mạnh như là non-farm payroll hoặc là CPI, thì các bạn nên bỏ qua cái chỉ báo sentiment này, vì lúc đó đám đông đôi khi lại đúng ở nhịp chạy đầu tiên. Chỉ báo sentiment này nó sẽ phù hợp nếu như mà bạn hiểu market structure, bạn muốn chơi thông minh hơn và muốn tránh bẫy. Tuy nhiên nó sẽ không phù hợp nếu như mà bạn chơi cảm tính và không có chiến lược rõ ràng. Sentiment nó không giúp bạn đoán thị trường, nó giúp bạn hiểu đám đông đang sai ở đâu. Đám đông cho bạn biết nơi có báo, còn nến Nhật cho bạn biết lúc nào bão tan để ra khơi. Cho nên bạn hãy kết hợp sentiment này với nến Nhật để có kết quả giao dịch tốt hơn. Quá trình giao dịch, khi bạn không còn đi theo đám đông thì bạn bắt đầu giao dịch như một trader chuyên nghiệp rồi. Và những thông tin trên cũng là lời kết trong video mà tôi muốn gửi đến các bạn. Trong quá trình giao dịch của mình, bạn có đang theo đám đông và thuộc nhóm 90% trader hay không? Hãy chia sẻ trải nghiệm của bạn dưới phần bình luận nhé. Đừng quên tải app Xnet qua link từ học Forex để bắt đầu áp dụng chiến thuật này ngay hôm nay. Cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.